mai gặp hai hàng cúp tiết đi mua. Mày tấn 5 tấn, 10 tấn luôn. dữ vậy? Dạ lấy 2 tấn. Ăn sao hết? Trời ơi, con 50 tấn ăn cũng hết. Đăng cho chú. Thôi chưa? Không có ai Vô con xem mà. vậy hỏi. Cái Nguyễn Vĩnh Bà vô tim cho chú cũng được mà. Con bình luận kìa. Con lượng mất lỡ. Con bình luận hài vậy. Gì đâu mất cả. Trời có bình luận hay bình luận cho chú à. Thì vô qua bên đó thì vô à. Nãy rau gặp ba báo là tặng canh với lại. Ủa ga nào vậy? Ga nào đứa cái bánh tán thôi vậy? Mới gà. Vô mà bánh luôn. Bánh tán luôn. Bà chú ghi nè. Rồi. Thấy rồi. 2 cành nữa.